Em có nhớ là mỗi người chúng ta là một vì sao? Sao của em sáng hơn sao của anh đó. Vì ở bên cạnh em, sao của anh sẽ bị lu mờ. Anh nè, sao của em sáng hơn sao của anh luôn. Tại vì sao của anh nằm kế bên sao của em nên sao của anh bị lu mờ. Sao của em kìa, của anh á là kế bên của em. Sao của em sáng hơn sao của anh nha. Không phải sáng hơn, mà tại vì sao của anh gần sao của em nên sao của anh bị lu mờ. Anh Út Trọn, anh Út Trọn. Nàng tìm cái gì vậy? Hả? Không có gì. Có lẽ Tiếp bị ảo ảnh bởi men rượu. Có phải nàng đang tìm dấu vết gì ở trên tay ta có đúng không? Không. Nàng hư lắm nha. Cắn người ta mà không nhớ bên nào hết. Đây nè, có phải là vết cắn này không? Em hãy cắn tay anh đi. Cắn tay anh đi. Lẹ đi. Tại sao phải cắn tay của anh vợ? Cắn tay anh để làm dấu. Nhanh lên đi, kiếp sau em sẽ tìm anh qua dấu răng này. Anh đừng có đi mà, anh đừng có đi mà, anh Út ơi. Cắn đi, mình không còn nhiều thời gian nữa đâu. Anh không thể đỡ được nữa. Cắn đi, càng sâu càng tốt. Nhanh lên đi, kiếp sau mình sẽ nhận nhau qua dấu răng này. Chúng ta không đợi được nữa đâu. Cắn mạnh đi. Không đợi được nữa. Nè, nàng xem đi có phải không? Nếu không phải đưa vô ốm thử rồi phải của em không? Phải của bé Tư không? Phải bé Tư không? Anh Út Trọn. Anh Út Trọn rồi. Anh Út Trọn. Là anh nè. Anh hứa là anh sẽ suốt đời suốt kiếp ở bên cạnh em mà. Anh hứa là anh phải giữ lời chứ. Hứa với em, đừng bao giờ rời xa em nữa nha. Bu ra đi, anh hứa anh thề nè. Anh thề nè. Thề. Anh thề. Anh Út dễ thương. Ôm chặt quá làm sao mà thở được. Ôm em cho chết luôn. Em mà chết đó là anh ở với ai? Ha. Em cũng ôm anh chết luôn. Chết cùng chết, sống cùng sống. Không. Buông ra đi anh thề cho. Không. Em ôm chặt luôn. Ây da. Anh khó thở quá. Em ôm chặt quá sao anh thở nổi. Không, ôm xí cho anh chết luôn. Buông ra, buông ra. Xí anh chết rồi ai sẽ bảo vệ cho em cả cuộc đời này? Cho anh chết luôn, cho anh chết luôn. Cho anh chết luôn. Cho anh chết rồi, anh cũng xiết em luôn nè. Có chết cùng chết, có sống cùng sống. Khó thở quá, em khó thở quá. Buông ra, buông ra. Không, không, không buông. Ây da, ngọt. Nè, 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 cho anh chết luôn. Ông chọn, ông chọn, ông chọn. Anh chịu thua rồi, anh chịu thua. Anh chịu thua, anh chịu thua rồi. Anh chịu thua rồi.